Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Bếp Mẹ Kem. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn cách làm món chuối xanh kho tiêu. Một món ăn chay rất là ngon, đầy đủ dinh dưỡng. Các bạn cùng làm với mình nha. Với nguyên liệu các bạn cần chuẩn bị cho món này gồm 5 quả chuối xanh, 1 quả chanh, 1 củ hành tím, 2 tép tỏi, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh mắm, 1/2 thìa cà phê tiêu, 1/2 thìa cà phê bột ngọt, 2 thìa cà phê tương ớt, 1 muỗng canh muối. Xong phần nguyên liệu thì các bạn chuẩn bị cho mình một chậu nước lọc nha. Rồi cho 1 muỗng canh muối vào. Tiếp đó là cắt quả chanh ra. Rồi mình sẽ vắt nước cốt chanh vào đó. Khi đã vắt xong nước chanh muối này, bây giờ mình sẽ đi gọt vỏ của quả chuối. Mình sẽ bỏ cái lớp vỏ bên ngoài đi. Khi bỏ xong ấy thì các bạn ngâm luôn vào chậu nước chanh muối nha, để cho nó khỏi thâm đen mất quả chuối và nó sẽ ra nhựa. Làm như vậy chuối của chúng ta nó sẽ được trắng và ngon hơn. Nó không bị chát. Sau một hồi thì mình cũng đã gọt xong phần chuối ạ. Bây giờ mình sẽ bổ đôi quả chuối ra và thái thành miếng nhỏ vừa ăn. Mình sẽ thái lát như vậy, miếng chuối của mình sẽ được đẹp và ngon hơn. Mình sẽ ngâm luôn vào chậu nước chanh muối nha, cho nó ra hết phần nhựa đi. Khi thái xong thì các bạn ngâm cho mình khoảng 5 phút nha. Và đây là phần chuối của mình đã ngâm được 5 phút này. Nó đã ra hết phần nhựa này và phần nhớt đi. Khi nó đã ra hết phần nhựa và phần nhớt thì mình sẽ rửa sạch với nước lọc khoảng 5 đến 6 lần. Và đây là phần chuối mình đã rửa sạch với nước lọc này. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một nồi nước sôi. Thả chuối vào. Các bạn trần cho mình khoảng 4 đến 5 phút nha. Lúc này thì các bạn cho khoảng vài hạt muối vào. Khi chờ phần chuối thì mình sẽ đi đập dập tỏi và hành. Rồi các bạn băm nhỏ ra nha. Sau một hồi thì chuối của mình cũng đã trần được 5 phút này. Bây giờ mình sẽ vớt ra và để ráo nha. Các bạn vớt ra và để ráo giống mình nha. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một cái chảo hoặc cái nồi nhỏ nhỏ xinh xinh như vậy. Rồi cho đường vào và chúng ta nấu nước màu. Khi đã cho đường ấy thì các bạn cho một tí nước lọc vào nha, để nấu cùng với đường. Nấu đến khi đường của chúng ta nó ngả màu như vậy là được này. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một cái chảo, cho dầu ăn vào. Khi dầu đã nóng thì mình sẽ cho hành tỏi vào để phi thơm. Các bạn đảo đều lên nha, cho hành tỏi của chúng ta được vàng đều. Khi hành và tỏi đã vàng thơm thì chúng ta sẽ cho chuối vào để xào cùng. Các bạn đảo đều nha, lúc này các bạn để lửa nhỏ thôi. Xào khoảng được 1 phút thì mình sẽ cho gia vị vào. Mắm này, bột ngọt, rồi đến tương ớt,
Tiếp đến là tiêu nha. Và nước màu. Cái phần này là nước màu của mình mới nấu xong đấy ạ. Mình sẽ cho vào đây luôn. Tiêu thì các bạn cho một nửa thôi nha, còn một nửa để đến lúc chín thì mình sẽ cho vào. Rồi các bạn đảo đều lên. Và xào cho mình khoảng 2 phút. Tiếp đó là các bạn cho nước lọc vào. Rồi các bạn để lửa nhỏ liu riu và đun cho mình khoảng 10 đến 15 phút. Sau một hồi mình ninh thì món chuối xanh kho tiêu của mình đã chín rồi đấy các bạn ạ. Các bạn cắt thêm một ít hành vào cho nó thơm. Bạn nào mà không có hành thì thôi, khỏi cho cũng được. Cắt xong hành ấy thì mình sẽ rắc thêm một tí tiêu nữa cho nó thơm. Vậy là món chuối xanh kho tiêu của mình đã xong hoàn chỉnh rồi đấy các bạn ạ. Các bạn cũng đã theo dõi hết video. Các bạn thấy hay, hãy ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất của mình nha. Mình chúc tất cả các bạn làm thành công. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những video mới nhất của mình nha.